Xin chào mọi người nhá, xem bắn pháo hoa này. Quá tuyệt vời, chúc mừng năm mới. Cậu ơi. Đấy là phải đội chứ không phải ở đâu. Đội chứ không phải là đài truyền hình đâu. Video đang được truyền hình trực tiếp từ huyện Hoàng Su Phi, thị trấn Vinh Quang. Không thèm đến tận nơi luôn nhỉ, đứng trên nhà xem luôn. Thấy chưa con đây? Đây là gia đình của mình. Bà ngoại này, thành viên bé nhỏ của mình. Nhìn thấy mặt nó. Có. Đây. Gấu ơi. Đấy. Đó quá nhỉ, con nhỉ thôi. Dạ. Chia tay con lại. Ý, nó dạng đòn. Đấy, rất đẹp luôn. Đấy, bây giờ mới đẹp, đây mình quay ra liền. Nọ giống bài ấy. Ồ. Ồ, tuyệt vời. Rất đẹp luôn. Tiếng pháo hoa chát chúa. Quay để làm video. Chuẩn bị sàn. Không mặc áo mà cho con. Con đang nhìn kìa. Con đang nhìn đấy nha. Con chào mọi người đi, chúc mọi người năm mới đi. Năm nay năm ra vừa đầu tiên của con đấy nhỉ. Đó. Mình phải đặt xuống. Mình đừng cầm. Không bắn lâu cái Đâu, bắn Quay gần nha. Đâu xa quá. Đặt xuống thì nó không bị rung. Ý, con cũng nhìn nè. Thế rồi. thôi, hết rồi. Thế rồi. Đầu vẫn còn. Đấy. Wow, tuyệt vời. lâu này quả cuối nó phải bắn 17 phút. Đấy, trời ơi, tuyệt vời, tuyệt vời, tuyệt vời. Nó phải bắn 10 phút cơ. Lâu này quả cuối. Đây là dàn pháo sáng luôn đấy. Sáng rực một bầu trời. 150 phút. Wow. Này chắc bắn phải mất 15 phút. Kiểu gì kiểu. Còn đây là cung đường. Màu đen xị. Một màu đen xì. Xì đèn đèn, đen xì xì. Con nhà. Bây giờ nó đang dẫn đi. Nó cũng nhìn lên mình. Ôi da. Tuyệt vời.
Khói đã che hết rồi. Nhiều khói quá. Khói ở đâu che nhiều đấy. Khói nó bắn. Khói quá. Pháo hoa này là pháo hoa kém chất lượng rồi, bắn. Zoom nó vào. Đấy. Mỗi tội là nắm khói quá anh ạ. Khói này nó che hết cả cái dàn pháo rồi. 17 phút. Giờ nó đang nhiều kiểu ấy, nhiều kiểu khói. Khói đã làm cho ấy. Đợt này lắm khói quá nhỉ, nó che mất hết cả cái hình ảnh. Tiếng pháo rầm rầm rầm. Ui giời. Ô, đoàng. Mỗi tội khói nó che hết rồi. Kẻ có gió to thì đẹp. Này không có gió nó không thổi được hết khói thì ấy. Ồ, rất đẹp luôn. Ui giời, tuyệt vời. Gấu đón giao thừa nha. Này là tiện nhất rồi. Chúng ta được 1 tháng đã được đón năm mới. À, chưa được tháng. Con mới còn thiếu mất 3 ngày mới còn 1 tháng nha. Nhiều khói quá nên làm cái video của mình nó không được chất lượng. Đấy. Sáng rực luôn, màu đỏ rực. Trượt luôn cây rồi kia. Đấy. Mình kiểu cũng cấm. Gấu là không chịu được nhiều nữa rồi. Khoảng trời. Chúc mọi người đón năm mới vui vẻ. Giờ tuyệt vời. Vẫn còn quá nhiều khói nên khó nhìn. Dạ gấu nhỉ. Đây đang bắn là tập trung đúng không? Tí kiểu gì nó chả có một dàn đấy. Vẫn còn 6-7 phút nữa cơ mà. Dự tính là bắn 17 phút, giờ hiện tại mới có 10 phút. Đây là tầm thấp, Tầm thấp, với cả mình đứng ở đây mình nhìn còn đẹp. Đứng ở dưới đấy nhìn nó không đẹp đâu. Đấy. Đây là tầm cao. Úi giời. Wow. Có tội hơi nhiều khói. nhiều khói quá nó bị che mất. Đấy các bạn nhìn thấy không? Rất nhiều khói luôn. Tại vì nó bắn dàn. Đấy.
Một cái bị xịt à? Xịt đâu mà xịt. Có một cái bị xịt. Toàn khói thôi, nó che hết rồi anh Toàn toàn vậy đâu. Chúc mừng các bạn. Rồi cái cao nhất kìa. Giờ mới có một cơn gió nó thổi nó phát vào khói đi. Thực ra trên đấy thì cũng có gió đấy, nhưng mà gió nó không thể tạt được hết, tại vì nó bắn quá nhiều, mà nó bắn thì rất nhiều khói. Chớ kìa. Thôi cho con đi xuống. Đấy, cá là đẹp nên chứ đùa đâu. Chẳng qua là nó bắn này nó nhiều khói quá nên nó che mất. Mình đứng ở dưới thì mình nhìn lên chắc còn không nhìn thấy gì. Bắn giờ này bắn tập trung là khỏi nhìn thấy gì luôn. Hiện tại là bắn pháo hoa này đang bắn ở huyện Hoàng Su Phi nha các bạn. Gần nắm khói, zoom gần thì nắm khói nha các bạn. Thế nên là mình cứ xem từ xa này cho nó đẹp. Để xem pháo hoa là mình phải xem từ xa, chứ đứng từ dưới lên thì nó sẽ không bao giờ được đẹp. Bác Hồng đấy. Biết đến đây chơi về gấu đấy. Chúc mọi người xem video năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý, tỷ sự hanh thông nha các bạn. Có vẻ là sắp kết thúc video, tại vì mình thấy pháo hoa hình như có vẻ là đang có thể là dừng lại. Chắc đây là dàn cuối đấy các bạn thấy không? Khói quá nhiều luôn, dày đặc, che hết những cái màn pháo hoa đẹp. Cao mà. Nó phải cao hơn tí nữa thì nó mới thoát được khỏi đám khói kia, hoặc là thấp hơn tí nữa. Thế mà ở trên tivi nó bắn mà chả nhìn thấy khói đâu nhỉ? Chắc là pháo xịn. Chẳng nhẽ pháo bị có đều. Pháo mình là pháo bị ẩm rồi. Pháo bị ẩm. Để lâu ngày rồi, bị ẩm rồi. Bắn nó ở dưới cái đồng bằng nó thoáng. Trong ở đây nó nhiều đánh đào bắn một chỗ. Mình bắn ở cái khung lũng. Trong nó bắn một. Mình bắn ở thung lũng thì nó lạnh nên nó nhiều kiểu mây ấy, nó lạnh nó đóng lại. Rồi. Tạm biệt nhá. Đã hết. Mà là bắn pháo hoa đón giao thừa đã kết thúc. Đi sang bắn thử. Nhưng lần này bắn hoành tráng hơn. Lần này bắn nhìn nó rực rỡ hơn lần trước. Này là mình là gia đình nhà mình gấu. Đây là cơ quan người ta cho Nó được phép rồi mới bắn chứ. cơ quan người ta làm được. Đây là mông cưng đến giao thừa. Thật. Cậu ta phải sắm kính để xem cho rõ. Đi cho gấu xuống nhà đây. Và video này mình xin kết thúc tại đây nha các bạn. Chúc các bạn đón năm mới thật nhiều niềm vui và hạnh phúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau nha. Rồi xuống thái cọ này.
Để video ảnh cưới. Cây đào ngày Tết nha các bạn. Gấu